Ôi trời, mày ơi. I arrived at last home at 5 a.m. Enjoy her 4 day of selling goods in the village. Lát tôi đi chị là chúng chơi vào đâu có cành khảo bám còn miếng. But I never expected that. Just a few hours later, Vừa mới mà lật hồi dàn hang khí đi quá khóc chị thì hai đứa nè. Lại vô hết chị nghe tiếng xe chứ phải tiếng coi mà hai cái đứa nè. Bà Lá đấy, mẹ ơi, bà Lá đi đi. Thấy cái đàn ngà bá nữa thấy bà Lá coi là biết bà Lá rồi không cần nhìn mặt. rushing home could bring people out of their homes quickly. Khi có nắng tuyệt vời thì anh làm đâu. La has been doing this work for more than 10 years, and I began to wonder how many years does a street vendor have to travel these roads before her house becomes familiar to an entire village. 5 a.m. at last house. À đồ dứa. Dư học khó lắm chưa? Chị thì ngủ nhất cái ghét chuông. Mai đi ba hay liên tục rồi đây. Wow. Ôi trời, mày ơi. Anh đi bắt đấy. Anh đi bắt qua lên thảo ở đâu. À này. Thảo nó cũng ra. À, nhỏ đấy. Cái quân nó chật ních luôn. Oh, this skincher captivates me. He has tied the cargo box carefully, with eyes following his wife. Nhà em đi nhá. We arrive at the market where she always gets her goods. This market is smaller, opens later in the morning, quieter, and far fewer people come here to buy in bulk to resell like she does. Not like the wholesale market we visited in the live episode. Thù hả chú? Chị gọi khi một đấy mới được cả hai bạn đấy. À được. Tối đi mày đi chị. 15.000. Mà con làm được chợ đấy. Được cái gán chị đời chứ. Quay đi mà. Duy trì. Cái đến chết luôn. Mà khi năng nó được mới đâu hề. Hỏi được hề. Anh đây chụp không thể đấy. Không. Đối thủ họ cho không. Khi nó mua một viên 50.000. Thảo ơi. Ông là rồi chứ có ai đi nữa hay là chắc đi chờ trong đó. Một quán đồng là hàng rồi. Một ba hãy đi ba rồi. Chị. Để không thường á. Mà đó mà bà thôi. Để thằng ba đôi nó đi quay này. Quay. Đấy. Cái gì đâu, lương. Đây. Mấy nó có đây. Nắm nữa. Đây, qua đây. Biết sang năm cái này burner rồi. Bên bố kiểm hàng hàng chất lượng thì không trả tiền. Còn này bên rưỡi. Bố kiểm hàng đi. Mai phải chứ. Ô, lại đẹp đấy. Bác chúng đi chị là chơi vào đâu có thành học bác còn miếng. Dạ dạ. Ôi, em xin chị nha, cảm ơn nha. Dạ. Nước của Pokemon, bác không nhớ nữa. Anh như nghiến này, bữa mong đến giờ là phải rồi. Chị đi học ngồi đấy chứ để mình đăng. Mình đi học được thế, chém đâu đấy. Em nhiều. Nhọc qua chị hay đó, trống ở chanh đấy không? Mới rồi chứ ở trống nó có thủ cái thủ của chị. Không, ai bạn đi học bên một trường các bạn. Từ môn bạn chắc 200 nơi. Nơi thật mình. Nơi là bị đất trải. She said she gotten everything she needed for today's trip. I follow her, running
walking towards the village. Ô, dừng lại chị. Lạ bố hả? Không. Dạ. Là vô hết chị nghe tiếng xe chứ phải tiếng coi mua hai cái đứa nè Không. có bữa ông dưng lên khóc hắn hẹt chết đi Không. Rồi đó phải dừng đấy không? phải dưng Không. bữa mà lật đật hồi dàn hang khí đi qua hắn khóc chết đi hai đứa nè đây gác cô là vô La greets everyone warmly, full of energy. Adults and children alike hurry over to her delivery motorbike. bà lá tới mẹ ơi bà lá đi Nghe tiếng co đã biết rồi. thấy cái đoàn ngà bá nữa thấy bà lá coi là biết bà lá rồi không cần nhìn mặt chỉ cần biết cái xe kéo xe cũng bắt được thầy nó có gì chung hết con khai hèn mà phải mất rồi đâu áo sơ quạt bùm bè rồi phải tuần phải sạc xì mưa lọc xám cắn Tomorrow, she's taking 3 or 4 days off to hit her driving test, and she's already teasing everyone about it. có chẳng bà Thịt cha thịt ai liếc ngon này. ai liếc mày kì mê thôi chịu khó thái của lá đi của lá đi lục mũ nhà bà lục cắn Đồ đến chưa? Dĩ phấn ha bà lại mày Bà cày bảo chị này bà sông một được Dung đưa lên sông cho chọn À dạ. sông không về nào Đưa có đôi đưa lên. đấy đang này là Mì sân nồi chín ba chi bỏ hay là? vừa như thăm một bà chị Ba chi chép tao. áo cái đường cái da là cái đường muốn bà xong phố hảo Phà. Rồi. Tiền mà cái lấy dồn kiểu nó. chứ đáng đây là ta 500 chứ nó vui nhau vui cười chứ có phải ai thân cho nừ Rồi đi cân đi cho bà lá cân đi. Cái tướng nữa. 45.000 mẹ ơi là tao hào hai thầu ê rồi Có cá miếng hợp em phóng bị ốc. Mẹ ơi. phóng mày là phóng ê làm Bù hay tính cho bảo cái bay bảo. 45.000 tao hào hai nhắn thế này bà à Bộ. chết lương năm bay 35 30 có tiền đấy Bù nó mực. nhưng 10 không kia được một kia được bà Không như là. tao không biết Oh, I couldn't stop laughing at La. My size actually ends. Just as she reached the slope, a different group of people was standing there waiting for her. So La turned the brake, which made me slam the brakes too. Camera still in hand, I nearly lost my footing. Ba. Dạ. nó mừng cứ hay sức thoải mái mà quấy là mừng ở lên này Ôi Phà ơi. à ơi nó đi sao chị nó khoe phản đâu à mất xoài lê qua lấy quả chép qua xoài quả chép một cái kỳ hở nèo lục kín thế giòn có lo càng y bê sạt xăm từ lời Dầu mò. bè thảo cái đê tao thưa hảo hoài sao Nhưng miếng mà lấy cái mượn này. miếng này cũng đúng số thảo toàn từ hảo hoài đây Dạ chào bà. đâu bị sống chị ơi bánh xèo tập về lúc còn mì ăn Ôi Phà ơi dạ.
Ôi trời bà cười không? Bên ngoài đấy mà đứng yếu rồi. Ăn từ hàng quay, bà thua ốp, thòm bác, ăn thịt Kiếp rồi. Có được 3 lăng chứ? không nó được, phải 2 lạng. Thì nó chỉ chưa biết. Đấy, biết. Đậu phụ với là bò, 101. Bánh, đá bánh. Right then, I dropped my keys by the roadside, so I couldn't keep up with La, hurrying, afraid of missing a moment. And sure enough, someone had run out just to guard her before she parted. Rồi chiếc khóa chị ạ. Gì? Rồi chiếc khóa. Đi đâu đâu mơ? Đoàn nữa chứ, nhảy lên nhảy xuống mùi nó ở trên xe nữa nè. Để rồi, trời mới đi được đấy chứ. Cho lúc có chiếc khóa ăn biết được. Em hại lắm. Lô xong này bè. Mình phải nó cắn thằng mẹ phim TikTok nào không? Không bị mất sự gì. Phải lục lại. Mình được à? Ơi Phương, Phương đi được gì không? À con cái, trời ơi. Con cái á. Rắn á. Anh ngồi hỗ trợ bà. Nghe tên coi là nhảy. We just gone inside to pour water into the eel pack to keep the eels from suffocating, and when she came back out, people had already gathered around her delivery motorbike. Mồm mới tỏ. Cỡ đi ăn cái xoan cỡ. Ôi, nó cái u mình say là nó đi à. Cái báo này sơ cái nào? Sám báo. Ai này? Ai chúng này? Gì ai? Đố nó con này. Đố tóc. Ngoài cái này. Đố này đi à? Đố nó. Đố tóc. Đoàn mình vụ mình cười cần là con nào ăn lọc hầu chỉ là người trên đại tờ lọc tôi mơ thấy. Đây bạc thịt à trên đại tờ lọc Mỹ nó liên quan bắt tay sạp. Strike ăn xe sao? Strike ra sao này? Strike gì đâu? Ôi đừng hứa. She remembers exactly what a customer asked for, what to bring, and doesn't seem to mind at all if someone doesn't have the money today. I thought I was simply following a woman selling goods in her mother's home village, but the longer I follow her, the more I realize she become part of the reason of life here. Nó mệt kỹ này, họ cái tính có một cái từ từ vào cái nòng đấy. Ôi, mày tính sơ họ cái học từ lớp 1 người à. Họ giờ cố tay nhắn sửa. 2 cái lúc này. Còn cái 6.000 pixel này. Còn ngoài 60.000 này. 235.000 nữa, 35.000. Đó, ta sẽ qua. Không vì phụ nó phải. Không. Liên quan nuôi like cả này. Khi cái bò nắng phục vào cái anh là mua đông. Ôi em đừng bán lắm. Ngồi đây thôi. Eo ơi. Mọi người, có tay cười đang cho bạn. Rắn con biết ba lạ đến rồi. Chứ không biết rồi. Coi cái ba la đến nó con bưng rắn rồi. Nó khạc Con cười rắn. Con cười đẹp trái đây. Ai đó đến mua hàng rồi không nghe chết đó. Ơi chị khoai đi ra đây khoai. Alo đi. Chị ai quên tề. Alo. Ui chị miến. Ơi gọi mày. Quay vào. Ôi. Chị chơi cái sợ mình chứ cái đấy không nó chạo đấy không chi. Oh my god, what's happening? Rắn đi vô đây chơi. Rắn đi vô đây. Vô đây tiền ngồi đây chứ vô nào. Ngồi đây nó thế luôn thế thôi. Con cho ba. Ngồi đây luôn. She sets up to show all the way inside this courtyard, while the main road is right out there. Why doesn't she shell somewhere along the road where people could see her more easily and stop to buy? I had to go ask her right away.
Mà cái khí nó rắn mà chị không tròn cái điểm khoảnh đó tượng đang mà thì ngồi đấy mà nó ai biết được hay là chị chị không biết cả làng biết. à họ ý là ngày đầu tiên vô á hay là đó Ngày đầu tiên thì họ cũng hay tập trung. Họ hay tập trung họ chơi đấy này. không Sau đó cứ vô trong sân ba rồi ngồi luôn. Nhưng mà họ đến trước tiên họ cũng ngồi đấy chơi. Nhưng khi mà trong làng thì họ có cái đá để họ ngồi đến đấy. không Bố phép đàn này luôn. She barely stopped at the bike, hadn't even set up her goods, and someone was already there to buy. chào ba chị Này, chị bạn ở đây có lẽ sau vài năm có đi nữa không? không Tên bạn đấy. Vậy là rời được cái điểm đó. She even sell medicine. nó có ăn ăn chị Lần lượt chú hết dưới nước mưa của con rang For people who have money in their bank account but can't get to the bank, or someone who wants to send money home to family, they transfer it into her account, then come to her to get the cash. mình hơi này chơi nhầm mì này cái rô nó có tên này 60.000 mờ 10.000 giá về cà chúa này 50.000 mờ này 10.000 xíu này chân giò 150.000 25.000 này con lươn xíu này 20.000 trông trốn chiều mưa mía này mà áo măn thằng mai cả 105.000 bò xí hoài xám này chẳng còn 35.000 xí hoài 62.000 hoài phụ xám xí tháng mà cần nên của lũ của chuyện này 25.000 bạc nhiều tơi đây luôn à lỗ cẩn thận cái gì hàng cái này là mày đi mấy tặng đi mấy 7.000 đấy muốn biết phải đâu mà đủ rồi 20.000 đi 35.000 đi Cái tháng mình sao căn thống các bạn. một cái đó để cắt bớt chuôn 318 cái sơ tao lùa của hái rồi số muối em này 85.000 tám đây đấy à để con lại bao to cái này chuôn này khả năng của mình đầy đủ lắm là mai còn biết thì gặp tái gặp chuyện đi lấy và phải sao mưa cả nó ở đây tái nó bị sảy quan She is the center of every conversation. And people come here not just to buy things, but to see each other, gather, talk, and rest for a while on their way home from work. I wasn't genuinely surprised. Good working at a street vendor really feel like this, not just for a few days or a few years, but 10 years, 15 years. Could it be that she has been a familiar part of this village for a very long time? Cái viên này là viên kháng virus. Khi mà anh Cương đã đờ rồi là chị có kinh tế hơn, có công việc ổn định như rắn chị cũng đẻ thế mấy chị. 2018 đã phát hiện mình bị bệnh rồi, đẻ thì nào đi loa đi cái mà hiến máu na đi 6 khám họ biết chứ đáng, còn lên 6 nó phải đi từ đây trở đi lên 6 nó phải đi nữa không chứ nó phải lên nữa nó tư. Some things she only speaks about in a few simple words, but perhaps to remain this cheerful and keep moving forward as she does today, she has had to be much stronger than most people realize. Hồi dặn không chi cái gì đấy? Cái thịt nâng cái đồ ăn nâng giữ đây chi? Nó bỏ đây, tụi nó ba bán cho. Ai có tiền là họ ghi vào đấy. Mà có tiền là được cho ba luôn. Đó. Ai có tiền là họ cứ viết vào đó. Cả bút đấy luôn không dê trời ơi. Cái chi giữ nó để đấy, tụi nó họ lại về ba nó họ ghi lên đó. Có lẽ phải số sớm. Cái này cũng đồ đóng trong mày. Không nghĩ là phải vừa các bạn.
Bàn đấy nhá, còn về đấy. She stops by her sister's house so her sister can pay back what she earns for the food she taken earlier to go for the workers harvesting time oats. 30 1 triệu nhắn 900 900 mà tiền vốn là bữa nay là khoảng 3 triệu hoặc tương đương mình cũng được 300 triệu kiểu chi mình cũng được lên 100.000 ở đó. We arrive back at Chị Lá's house. I was just about to tell her how smoothly she backs her delivery motorbike up. Cha, đừng đình nội. Đừng đình nội. Đúng không? Xíu đó lý mà. Đáng đình nội lớn quá. Rá kiểu. Em của Từ khi mổ đến chiều là bắt đầu là biết đi bán ở đấy này. từ khi mổ 2001 thằng Cương cũng ổn là chỉ đi nè. Dạ. Tâm thằng Cương chị 8 tuổi là bắt đầu chỉ đi. Rồi mình 15 năm chứ đâu. 14, 15 năm. Bắt đầu mà nặng mà chỉ để bạn duyệt đi bạn ấy. Đâu nó bán hàng tươi đi mà đi bán hàng khố linh tính như kiểu mà khoai lang hoặc cái chi lật vặt thì thôi 60.000 này là cái cậy nhưng mà được phải bán cái đồ ăn thế nó cả là ngày mà mua mà Dạ. chứ rồi đến dư luôn là quen rồi. 4 vậy. Tiến à 500 nâng rúng có được trong cùi có để nâng rúng đập 2 lô mang một lô thịt đi 2 bán không hết 6 thì dần dần dư thì mổ có con lớn ra ngỏ 2 nữa khi nợ thì có khi nợ 3-4 triệu một ngày thì nó kể có khi nó được đông mổ luôn Này. Nhưng mà nhà mua lẩu như là cuối năm họ trả hết chứ không là cứ học đi bên kéo rồi đó vừa thanh toán xong là phải trả ví dụ như 3 triệu không có thì trả 1,5 triệu nhưng cứ để lại nói chung nợ là nó khi mua hết cả trả hắn trả đi để mình đi cái sổ khác đấy chứ Là nợ từ quyền tỏ dây rồi. cái này mới cái này cũ 15 years ago, she stepped into this trade with trembling knees. Now, I understand why she been able to hold her whole family together, why the whole village waits for the shower of her on every morning, and why she and the people here have remained so closely bonded. She understands her customers, sympathizes with their hard days, and in their own way, they give her back that same loyalty. Tonight, she is studying for her driving test, still finding ways to grow, still refusing to be left behind, still moving forward. I spent the whole day with her, caught up grass, laughing, trying not to laugh, laughing my heart out, and I learned so much along the way. What about you? I still have so many stories left to tell from this small corner of rural Vietnam. Subscribe to follow along.